bản chất tâm thức và con đường giải thoát. Bản chất của thân và tâm trong quá trình tu tập, việc đầu tiên cần xác lập là sự nhận diện về thân và tâm. Thân là tổ hợp vật chất, còn tâm là chức năng nhận biết và suy nghĩ. Theo giáo lý, cả hai đều thuộc phạm trù danh và sắc. Khi mắt tiếp xúc với hình sắc, đó là sắc pháp. Khi tâm tiếp nhận các cảm xúc, suy nghĩ, đó là danh pháp. Sự đau khổ phát sinh từ việc chúng ta lẫn lộn, đồng nhất hóa cái tôi với các trạng thái này. Nếu muốn đạt được sự bình an, ta phải nhìn thẳng vào sự thật. Tâm hiện tại là tâm chưa được huấn luyện, còn vấy bẩn bởi phiền não và thiếu sự sáng tỏ. Bản chất của thiền định, định và tuệ. Nhiều người hiểu lầm thiền là ngồi yên trong một tư thế đặc biệt để ngăn chặn mọi suy nghĩ. Đây là một sai lầm. Thiền đúng nghĩa là phương tiện để phát triển định và tuệ, áp dụng trong mọi tư thế, đi, đứng, nằm, ngồi. Định là trạng thái tâm hất điểm, tập trung vào đối tượng, còn tuệ là sự hiểu biết sâu sắc về bản chất của sự vật. Nếu chỉ cố gắng ép tâm vào trạng thái tĩnh lặng tuyệt đối, đó không phải là tu thiền mà là đè nén phiền não, giống như lấy tảng đá đè lên cỏ. Khi tảng đá rời đi, cỏ sẽ mọc lại. Sự bình an thực sự phải đến từ trí tuệ, khả năng thấu suốt phiền não, khiến chúng không còn điều kiện phát sinh. Chân lý về sự vô thường và không chắc chắn. Giáo pháp nhấn mạnh tính chất vô thường, không chắc chắn của mọi hiện tượng. Sự tu tập hiệu quả là nhận diện được tính không chắc chắn này trong mọi cảm thọ, vui, buồn, thích, ghét. Thay vì bám víu vào sự tốt hay đúng, ta cần nhìn thấu cả mặt xấu và sai. Sự bám víu vào cái tốt cũng là một dạng ràng buộc, vì cái tốt và cái xấu luôn chuyển hóa lẫn nhau. Người tu hành không bám vào bất kỳ trạng thái nào, không khẳng định tôi là cái này hay cái kia, bởi vì thực chất không có một cái tôi cố định. Phê phán sự sai lệch trong phương pháp tu tập, Đức Phật từng trải qua giai đoạn tu khổ hạnh, ép xác khắc nghiệt trước khi giác ngộ. Ngài nhận ra rằng việc hành hạ thân xác không giúp tiêu diệt được phiền não, mà chỉ là sản phẩm của lòng kiêu hãnh và sự bám víu vào quan điểm cá nhân. Nhiều người hiện nay cũng lầm lạc tương tự. Tu hành vì danh lợi, ép xác để được người đời tôn kính, lẫn lộn quan điểm cá nhân với chân lý, cố chấp bám chặt vào cái tôi thay vì đi theo giáo pháp. Thân thể vốn dĩ chỉ là khách trọ, là thực tế tạm thời. Việc quá lo lắng, bảo vệ hay tụng kinh cầu nguyện để ép buộc tự nhiên theo ý mình chỉ làm tăng thêm vô minh và sự ràng buộc. Kinh điển thực thụ được dùng để soi sáng bản chất sự vật, chứ không phải để làm bùa chú hay công cụ thỏa mãn dục vọng. Sự tiêu diệt của các loại rối rắm và con đường giải thoát. 1. Phân tích tà kiến và sự suy thoái của giáo pháp. Thực trạng hiện nay cho thấy sự suy thoái nghiêm trọng trong cách tiếp cận giáo pháp. Nhiều người nhân danh Phật Pháp nhưng thực chất đang đi ngược lại chân lý bằng các tà kiến. Việc tụng kinh mà không hiểu nghĩa, tụng kinh như một hình thức cầu khấn để chữa bệnh hay kéo dài tuổi thọ là biểu hiện của sự ngu ngốc. Đức Phật dạy rằng ngay cả các bậc thánh nhân khi bệnh cũng phải dùng thuốc, đó là điều chỉnh các nguyên tố vật chất, không phải dùng nghi lễ để đuổi bệnh bằng ảo tưởng. Việc bám chặt vào những hình thức nghi lễ đó khiến tâm trí con người trở nên hẹp hòi, củng cố bản ngã thay vì giải thoát nó. 2. Bản chất của sự sở hữu và nguyên nhân của đau khổ. Khổ đau phát sinh ngay lập tức khi một người tiếp nhận hoặc sở hữu một vật gì đó. Sự thay đổi của tâm xảy ra từ giây phút ta nhận lấy vật sở hữu. Ngay khi cái tôi xuất hiện, sự lo lắng, sợ mất mát và khao khát bảo vệ tài sản đó lập tức khởi lên. Con người lang thang trong luân hồi chỉ vì mải mê tìm kiếm, cất giữ và bảo vệ những thứ vốn dĩ không thuộc về họ. Họ không nhận ra rằng trước khi có món đồ đó, tâm họ hoàn toàn bình an. Sự bình an đó bị đánh mất chính vì họ đã tự trói buộc mình vào vòng xoáy của sở hữu. 3. Quy trình đập bỏ lớp vỏ của bản ngã, tức tự ngã. Tự ngã thực chất chỉ là một lớp vỏ bên ngoài, che đậy đi cốt tủy của chân lý. Để tìm thấy sự siêu việt, người tu hành cần phải đập bỏ lớp vỏ này như cách người ta giã gạo để lấy hạt bên trong. Những người học giáo pháp mà không thực hành thì cũng giống như con chó nằm trên đống gạo chưa giã. Dù thức ăn ngay trước mắt, nó vẫn đói cồn cào vì không biết cách lấy được hạt gạo ra. Hình dáng bên ngoài, danh tiếng, quan điểm cá nhân chính là lớp vỏ che đậy trí tuệ. Nếu không chịu đập bỏ cái vỏ này qua việc thực hành buông xả, con người sẽ mãi mãi bị vây hãm bởi sinh, lão, bệnh, tử. 4. Buông bỏ là giải pháp duy nhất cho sự bình an. Giải thoát không phải là một đích đến xa vời, mà là sự buông bỏ ngay trong giây phút hiện tại. Khi vấn đề phát sinh, dù là bệnh tật, khen chê hay xung đột, thay vì hoảng loạn hay cố gắng xoay chuyển cục diện theo ý mình, người trí tuệ chọn cách biết mà không bám giữ. Đó là để mọi giác quan làm đúng nhiệm vụ tự nhiên của chúng. Mắt thấy,
tai nghe, mũi ngửi, thân xúc chạm, nhưng tâm không bị dính mắc vào kết quả. Sự tu hành đúng đắn là nhận diện được sự vô thường của mọi pháp hữu vi. Khi biết rõ mọi thứ đều không chắc chắn, ta sẽ không còn nhu cầu tranh cãi đúng sai, không cần phải khẳng định bản thân. Buông bỏ cái tôi chính là con đường thẳng nhất để sự bình an hiển lộ. Vì khi không còn cái tôi để đau khổ, thì đau khổ không còn chỗ để tồn tại. Cơ chế của tà kiến và sự tự ngụy biện của bản ngã. Trong giáo pháp này, tà kiến không đơn thuần là một lý thuyết sai lệch, nó là một phản xạ tự vệ của bản ngã. Khi ta bám vào một quan điểm, một hành động hay một cảm xúc và khẳng định đó là đúng, ta đã vô tình biến tà kiến thành lẽ phải của mình. Dưới đây là các lớp sâu hơn của tà kiến. 1. Tà kiến là sự giả định về tính đúng đắn. Bản ngã rất sợ sự không chắc chắn, vì vậy nó cần một điểm tựa để đứng vững. Điểm tựa đó chính là sự khẳng định tôi đúng. Khi chúng ta khăng khăng mình đúng đến mức không muốn xem xét bất kỳ ý kiến trái chiều nào khác, đó chính là khoảnh khắc tà kiến khởi sinh. Chúng ta không còn nhìn thấy chân lý, chúng ta chỉ nhìn thấy cái tôi của mình đang được củng cố. Tà kiến lúc này hoạt động như một tấm khiên bảo vệ cái tôi khỏi sự lung lay. 2. Sự ngụy biện dưới danh nghĩa thiện và đạo. Một trong những tà kiến nguy hiểm nhất là khi người tu hành dùng chính các khái niệm thiện lành để bao biện cho bản ngã. Ví dụ, một người được khen tặng, thăng chức hay nhận danh hiệu mới, họ nghĩ rằng đây là kết quả của việc mình tu hành tốt, mình đang làm điều đúng đắn. Họ thổi phồng cái tôi lên, coi những thứ đó là vĩ đại, đặc biệt. Sự thật, tà kiến ở đây nằm ở chỗ họ không quán chiếu được rằng tôi là ai, những thứ này từ đâu đến, và tại sao mình lại coi nó là tốt. Khi không nhìn thấu bản chất rỗng không của danh xưng, người ta dễ dàng bị chìm đắm trong sự kiêu hãnh. Đây chính là cách tà kiến biến việc tu thành công cụ phục vụ cho bản ngã. Và phản ứng với sự vô thường bằng tà kiến. Khi đối mặt với sự thay đổi của thân thể hoặc nghịch cảnh, tà kiến thúc đẩy chúng ta phải giải quyết bằng mọi giá để quay lại trạng thái mà cái tôi mong muốn. Chúng ta thường không chấp nhận được bản chất tự nhiên của thân thể là vô thường. Tà kiến nằm ở việc chống lại sự thật. Họ coi đau khổ là một kẻ thù cần tiêu diệt, thay vì xem đó là một tiến trình tự nhiên cần quán chiếu. Khi họ tụng kinh để đuổi bệnh, đó là tà kiến, vì họ đang ép buộc chân lý phải phục vụ theo ý nguyện của bản ngã. 4. Sự ngu ngốc được ngụy trang bằng trí tuệ. Bài giảng có những câu rất đanh thép. Họ học hỏi với sự ngu ngốc. Tại sao lại gọi là ngu ngốc? Vì họ tích lũy kiến thức giáo pháp không phải để buông bỏ, mà để làm giàu cho vốn liếng của bản ngã. Họ dùng kiến thức để tranh luận, để chứng minh mình hiểu biết hơn người khác. Họ dùng kiến thức để dạy người khác đi sai đường mà chính họ cũng không hề hay biết. Tà kiến ở đây là sự kiêu ngạo về tri thức. Họ tưởng mình đang truyền bá kiến thức, nhưng thực chất đang dạy người ta cách củng cố cái tôi. Khi một lời nói hay hành động, dù nghe có vẻ hợp đạo lý, mà kết quả cuối cùng lại dẫn đến sự bám víu và khổ đau, thì đó chắc chắn là tà kiến. 5. Thoát khỏi tà kiến bằng cách buông bỏ cái đúng. Điểm cực kỳ tinh tế mà bài giảng của Đức Phật chỉ ra là ngay cả cái đúng, nếu ta bám chặt vào nó cũng trở thành tà kiến. Khi chúng ta bám vào một quan điểm đúng, chúng ta tạo ra sự xung đột với người khác. Sự xung đột đó là bằng chứng của việc bản ngã đang trỗi dậy. Người trí tuệ không tranh cãi. Họ nhìn sự việc như một dòng nước, nó cứ trôi qua, ta không cần phải ngăn chặn. Buông bỏ không có nghĩa là buông xuôi, mà là không để cái tôi dính mắc vào sự đúng sai của các điều kiện bên ngoài. Tóm lại, tà kiến là bất cứ thứ gì làm dày thêm cái vỏ của bản ngã. Nếu chúng ta cảm thấy tâm mình đang căng thẳng, đang muốn tranh đấu, đang muốn chứng minh mình đúng, hoặc đang lo lắng về việc mất mát điều gì đó, hãy biết rằng tà kiến đang hiện hữu ngay tại đó. Cách trị bệnh không phải là dùng thuốc của tà kiến sự cố chấp, mà là dùng liều thuốc buông bỏ, quan sát tất cả như những hiện tượng bên ngoài, không phải là cái tôi,